169.114 ca mắc COVID-19 mới, Hà Nội tiếp tục dẫn đầu. Ngày 11 tháng 3, Bộ Y tế công bố nước ta thêm 169.114 ca COVID-19 tại 61 địa phương. Bộ tiếp tục yêu cầu các địa phương tăng cường giám sát ca nghi mắc, các trường hợp ho, sốt, không để dịch bùng phát rộng. Tính từ 16 giờ ngày 10 tháng 3 đến 16 giờ ngày 11 tháng 3, Việt Nam ghi nhận 169.114 ca nhiễm mới, trong đó 24 ca nhập cảnh và 169.090 ca ghi nhận trong nước, tăng 8.429 ca so với ngày trước đó. Tại 61 tỉnh, thành phố, có 112.937 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 31.899, Nghệ An 11.057, Phú Thọ 6.352, Bắc Ninh 6.346, Bình Dương 5.574, Sơn La 4.728, Hưng Yên 4.324, Lạng Sơn 4.291, Hòa Bình 4.281, Hải Dương 4.035, Cà Mau 3.859, Tuyên Quang 3.838, Nam Định 3.494, Quảng Trị 3.462, Lào Cai 3.309, Hải Phòng 3.297, Đà Lạt 3.218, Thành phố Hồ Chí Minh 3.040, Bắc Giang 2.997, Quảng Ninh 2.919, Vĩnh Phúc 2.862, Bình Định 2.826, Thái Nguyên 2.724, Thái Bình 2.719, Điện Biên 2.709, Quảng Bình 2.708, Ninh Bình 2.569, Bình Phước 2.425, Lai Châu 2.419, Cao Bằng 2.386, Hà Nam 2.337, Bến Tre 2.090, Yên Bái 2.042, Khánh Hòa 1.693, Đà Nẵng 1.683, Đà Nông 1.676, Phú Yên 1.586, Lâm Đồng 1.511, Tây Ninh 1.331, Thanh Hóa 1.292, Bắc Cạn 1.275, Vĩnh Long 1.098, Bà Rịa, Vũng Tàu 1.096, Trà Vinh 969, Hà Tĩnh 896, Bình Thuận 810, Quảng Ngãi 690, Bạc Liêu 395, Kon Tum 380, Quảng Nam 322, Thừa Thiên Huế 311, Đồng Nai 205, Cần Thơ 174, Long An 170, Kiên Giang 106, An Giang 92, Đồng Tháp 54, Sóc Trăng 54, Ninh Thuận 41, Hậu Giang 33, Tiền Giang 11. Ngày 11 tháng 3, Sở Y tế Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 19.326 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hà Giang âm 2.162, Thành phố Hồ Chí Minh âm 628, Hải Phòng âm 236. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh cộng 4.224, Hà Nội cộng 1.742, Phú Yên cộng 839. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 153.998 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 5.448.935 ca nhiễm, đứng thứ 20 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 130 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 55.161 ca nhiễm. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch thứ 4 là Thành phố Hồ Chí Minh 563.711, Hà Nội 553.422, Bình Dương 333.504, Bắc Ninh 212.056, Nghệ An 194.263. Về tình hình điều trị, trong ngày có 74.857 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Tổng số ca được điều trị khỏi 2.983.222 ca. Cả nước hiện còn gần 4.000 bệnh nhân nặng đang điều trị, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.105 ca, thở oxy dòng cao HFNC 440 ca, thở máy không xâm lấn 125 ca, thở máy xâm lấn 317 ca, ECMO 3 ca. Từ 17 giờ 30 phút ngày 10 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 11 tháng 3, cả nước cũng ghi nhận 71 ca tử vong tại Thành phố Hồ Chí Minh, 1 ca từ Cần Thơ chuyển đến. Tại các tỉnh, thành phố khác: Hà Nội 11, Phú Yên 4, Bắc Giang 3, Bình Định 3, Đồng Nai 3, Gia Lai
3. Hà Nam 3. Hải Dương 3. Quảng Bình 3. Quảng Ninh 3. Bà Rịa, Vũng Tàu 2. Bắc Ninh 2. Điện Biên 2. Hà Giang 2. Hải Phòng 2. Hòa Bình 2. Kiên Giang 2. Lào Cai 2. Nam Định 2. Ninh Bình 2. Thái Nguyên 2. Bến Tre 1. Bình Dương 1. Bình Phước 1. Đồng Tháp 1. Hà Tĩnh 1. Lạng Sơn 1. Thái Bình 1. Thanh Hóa 1. Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 83 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.228 ca, chiếm tỷ lệ 0,8% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 10 tháng 3 có 372.742 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 199.277.592 liều. Ngày 10 tháng 3, Bộ Y tế ban hành công văn về việc thực hiện giá dịch vụ xét nghiệm SARS-CoV-2, đồng thời tiếp tục chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc Covid-19 tại cộng đồng, các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch không để lây lan, bùng phát rộng, triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong cách ly, khu phong tỏa.